Kịch Trung Review kính chào quý vị. Thẩm phu nhân, rặn đi, dùng sức một chút, dùng sức, rặn mạnh lên nào. Rặn đi. Cố lên, sắp được rồi. Cố lên. Rặn đi. Rặn mạnh lên. Anh rể, chị ấy vẫn chưa sinh sao? Chưa. Rặn đi, dùng sức đi nào. Rặn đi. Thẩm Tinh Tinh, hôm nay đã là hạn chót rồi. Nếu cô còn không nộp bản thảo làm chậm tiến độ quay phim thì cứ chờ mà bồi thường đi. Sinh rồi. Sinh rồi. Chúc mừng Thẩm phu nhân, là một tiểu thư ạ. Con gái tốt quá. Tôi và Quân Sơn vẫn luôn mong có một cô con gái. Lần này cuối cùng cũng được như ý nguyện rồi. Thẩm phu nhân, phụ nữ sau khi sinh thường bị khí huyết hư nhược, để chúng tôi đi chuẩn bị cho người một chút đồ ăn bồi bổ khí huyết. Được, vất vả cho các cô rồi. Dạ. Các cô đi đi. Thẩm phu nhân, Quân Sơn, Thẩm Quân Sơn, đây chẳng phải nam chính trong kịch bản của mình sao? Chẳng lẽ mình vì thức đêm viết lách mà đột tử rồi trọng sinh vào chính kịch bản của mình? Thôi thì đành tùy cơ ứng biến vậy. Dù sao thì nhà họ Thẩm cũng là đệ nhất phú hộ thành Vân Châu. Thật xa hoa quá đi. Ai? Ai đang nói đó? Chẳng lẽ là con bé đang nói? Đây chính là mẹ của mình sao? Trời ơi, mẹ đẹp quá đi mất. Còn đẹp hơn cả nhân vật mà mình tưởng tượng nữa. Con gái của mẹ ơi, cũng rất xinh đẹp và đáng yêu nha. Mẹ dịu dàng quá. Người mẹ thơm quá đi mất. Con rất thích người mẹ này. Chỉ là con nhớ trong kịch bản có viết vào ngày thứ hai sau khi sinh con mẹ sẽ bị tiện nhân đầu độc chết. Ngày mai mình sẽ chết sao? Vợ ơi, chúc mừng chủ tịch, phu nhân và tiểu thư đều bình an vô sự. Tốt, tốt quá rồi. Thật là tốt quá. Vợ ơi, em vất vả rồi. À này, chồng ơi, đặt tên cho con gái chúng mình đi. Anh đã nghĩ ra từ lâu rồi, tên là Tinh Tinh. Tinh Tinh. Thẩm Tinh Tinh. Sau này con gái chúng ta sẽ giống như những vì sao trên trời, tỏa sáng rực rỡ. Đúng vậy. Vợ ơi, đưa Tinh Tinh cho anh bế một chút đi. Nào, cẩn thận nhé. Nào. Đây chính là nam chính Thẩm Quân Sơn. Ba mình đẹp trai quá. Ba của con chính là một chiến thần được mọi người kính ngưỡng đấy. 16 tuổi đã xông pha trận mạc, nhờ lập nhiều chiến công được quốc chủ tin tưởng giao trọng trách. Tuy giờ đã từ nhiệm danh hiệu Trấn Quốc Thiên Vương, nhưng vẫn rất được mọi người kính trọng. Nay lại ở Vân Châu, kinh doanh nghề kim hoàng, giàu có nước tiếng, lại hay làm việc thiện, mang lại lợi ích cho bách tính Vân Châu. Chỉ tiếc là ba chỉ còn sống được 1 tháng nữa thôi. Cái gì? Ta chỉ còn sống được 1 tháng nữa thôi sao? Tỷ tỷ vất vả rồi. Tỷ chẳng lẽ là Vân Như Yên? Đây chính là cháu gái nhỏ của ta sao? Đáng yêu thật đấy. Đừng để người đàn bà độc ác này chạm vào con. Đồ xấu, đã hạ độc hại chết mẹ ta mà còn muốn ôm ta sao? Thật ghê tởm. Như Yên, nhìn thái độ của họ, kỳ chắc là không nghe thấy tiếng lòng của Tinh Tinh đâu. Chẳng lẽ chỉ những người từng bế Tinh Tinh mới nghe được suy nghĩ của con bé thôi sao? Đứa trẻ mới chào đời, có lẽ còn chưa quen. Hay là các người lui xuống trước đi. Đi thôi. Đi nào. Đi thôi. Chồng ơi, phải làm sao đây? Vợ à, những gì Tinh Tinh nói chưa chắc đã là thật đâu. Vân Lam, đừng tưởng cô gả cho Thẩm Quân Sơn là ghê gớm lắm. 1 tháng nữa thôi. Vân Như Yên này thì có thể dẫm lên vợ chồng các người mà một bước lên mây. Chị ơi, đây là suất ăn dinh dưỡng trung tâm ở cửa gửi đến. Chị mau ăn khi còn nóng đi. Anh à, anh bế con trước đi.
Sao không giống vị của mẹ nấu nữa nhỉ? Mẹ không được ăn, cháo có độc. Xong rồi. Như Yên, em cũng ăn cùng đi. Em không cần đâu. Sao cô ta vẫn chưa trúng độc nhỉ? Có phải cô đang nghĩ là sau khi tôi ăn bát cháo có độc này, tại sao tôi vẫn chưa chết đúng không? Mẹ không sao. Cái gì? Đã thích hạ độc người khác như vậy thì sao không tự mình nếm thử vị của thuốc độc đi? Cô hạ độc tôi. Là cô đã hạ độc tôi. Bị lộ rồi, bị lộ rồi. Âm mưu của người đàn bà độc ác đã bị lộ rồi. Như vậy mẹ sẽ không phải chết nữa. Ba mẹ thật anh minh. Sao chị lại biết chuyện đó? Chồng ơi, giờ phải làm sao đây? Vợ ơi. Là Tinh Tinh nói, cũng chưa chắc đã là thật. Tuy nhiên, phòng người vẫn hơn. Ra là vậy. Ra là vậy. Vâng Như Yên. Tuy em là em họ của ta, nhưng ta vẫn luôn coi em, đối xử như em gái ruột. Tại sao cô lại hãm hại tôi? Tại sao chứ? Vân Lam, rõ ràng tôi trẻ hơn cô, xinh đẹp hơn cô, vậy mà dựa vào đâu cô lại được sống tốt hơn tôi? Tôi chính là không ưa nổi cô. Tôi nhất định phải hạ độc cô. Câm miệng. Vân Như Yên, cô đúng là người đàn bà lòng dạ thâm độc. Cô thật sự đã phụ lại sự tin tưởng của Vân Lam. Sự tin tưởng đáng giá bao nhiêu chứ? Đại nhân đã nói với ta, chỉ cần cô ta chết đi, Thẩm Quân Sơn ngươi mới mất đi bình tĩnh, từ đó mới lộ ra sơ hở. Cũng chỉ có như vậy, ta mới có cơ hội trở thành người trên kẻ khác. Ta mới có thể khiến những kẻ như các ngươi giống như loài kiến cỏ đẫm đạp dưới chân. Đại nhân mà ngươi nói là ai? Muốn biết sao? Ta cứ không nói cho ngươi đấy. Vân Lam, đừng tưởng hôm nay cô thoát được là xong chuyện. Cho dù tôi có chết thì dưới địa ngục tôi vẫn sẽ đợi cả nhà cô. Đại nhân chính là kẻ đứng sau lưng ả ta đấy. Trong tiệc đầy tháng của con, hắn sẽ công khai hãm hại ba, rằng ba cấu kết với giặc Hoa, ụp lên đầu ba cái mũ thông đồng với địch, bán nước cầu vinh. Bởi vì như vậy, quốc chủ trong cơn thịnh nộ đã xử ba ta bằng hình phạt lăng trì. Không những thế, ngay cả nhị ca đang ở biên cương xa xôi cũng bị liên lụy bởi chuyện này mà bị chém đầu thì chúng. Lăng trì, chém đầu thì chúng. Còn con cũng vào lúc tịch biên gia sản đã bắt đầu bị bọn buôn người bán đi, bị bán qua bán lại, rồi bị đưa vào vùng núi làm vợ lẽ từ bé, cuối cùng bị đánh đập đến chết. Tóm lại là số phận của gia đình chúng ta thật quá bi thảm. Chồng ơi, dù em có cách để ta vãn tất cả, nhưng ta vẫn chưa biết nói. Phải làm sao để nói cho họ biết đây, có thể cứu vãn được. Tình Tình, mau nói cho ba biết người đó là ai. Mệt quá đi mất. Không ngờ cơ thể này lại yếu ớt hơn mình tưởng. Mới chỉ nghĩ trong đầu thôi mà, mới nói có chút xíu mà đã mệt muốn chết rồi. Không được, ta không trụ nổi nữa rồi, phải đi ngủ thôi. Tình Tình. Ông xã, phải làm sao đây? Tuy Tinh Tinh chưa nói hết, nhưng con bé đã tiết lộ thông tin quan trọng rồi. Bà xã, em yên tâm, anh sẽ cho người đi điều tra ngay. Chủ tịch, Trấn Quốc Thiên Vương đang dẫn con gái đến thăm. Mau, mời đại ca vào đây. Thấy ba kích động như vậy, chẳng lẽ là vì Trấn Quốc Thiên Vương Tần Khôn mới nhậm chức sao? Tinh Tinh bị sao vậy? Không sao, không khóc nhé. Mẹ đây rồi, mẹ đây rồi. Lão Thẩm à. Tần đại ca, chúc mừng nhé. Tần đại ca, mời ngồi. Vâng. Anh Tần, chẳng phải anh đang ở biên giới sao? Sao lại đến Vân Châu Thành rồi? Hôm qua thôi, vừa mới tới. Ôi chao, đây là Thiên Kim tiểu thư sao? Mẹ ơi, mau bế con ra chỗ khác đi. Mau bế đi, con không thích chú ấy. Sinh ra một cô bé hay khóc nhè, vừa nãy còn đang khóc đấy. Con gái mà, thì phải hơi đỏng đảnh một chút. Uyển Nhu hồi nhỏ cũng như vậy. Chẳng bao lâu nữa, những thứ này đều sẽ là của ta. Tôi nghe nói lão Thẩm vừa có thêm tiểu thư, nên tôi đặc biệt đưa con gái mình đến đây để chúc mừng ông.
Nói hay hơn ha. Vân Như Yên chính là kẻ gian mà ngươi đã cài cắm vào nhà ta từ trước, đợi đến tiệc đầy tháng của ta để hãm hại ba ta trước mặt mọi người. Không ngờ lại là đại ca. Ba đừng tin hắn. Tần Khung là kẻ lấy oán báo ân. Tần Khung năm xưa đã cùng ba chinh chiến xa trường nhiều năm. Sau khi ba từ nhiệm, dù đã nâng đỡ hắn lên ngôi vị Trấn Quốc Thiên Vương, nhưng vì hắn lạm dụng chức quyền, ích kỷ tư lợi, khiến cho các binh sĩ đều đồng loạt dâng sớ lên quốc chủ, thỉnh cầu ngài quay về tiếp quản ngôi vị Thiên Vương, để giữ vững địa vị hiện tại của hắn, nên mới nảy sinh sát tâm với ba. Thím ơi, tiệc đầy tháng của bé Tinh Tinh là vào khi nào vậy à? Chẳng phải ba đã nói trước với mình rồi sao? Là tiệc đầy tháng vào mùng 8 tháng sau. Còn bắt con phải giả vờ hỏi lại một lần nữa khi phải giao thiệp với đám người chết này. Thật là xui xẻo. Xem đi, cái đuôi cáo bây giờ lộ ra rồi đấy. Tần Uyển Nhu, kẻ trọng sinh này là từ 5 năm sau quay về. Nó biết rõ nhà họ Thẩm chúng ta trải qua quá trình hưng thịnh và suy tàn như thế nào. Kẻ trọng sinh, mẹ không cần lo lắng đâu. Cứ nói thật với cô ta là được. Đã định rồi, mùng 8 tháng sau. Mẹ thật hiểu con. Người xấu này, dã tâm còn lớn lắm. Cô ta lợi dụng thân phận người trùng sinh để biết được nhà họ Thẩm chúng ta tương lai sẽ một tay che trời. Tần Khung, cái lão già đáng ghét đã lên kế hoạch hãm hại ba từ trước. Tiệc đầy tháng long trọng này chính là thời cơ tốt nhất để bọn họ ra tay. Tôi thấy tiểu thư cũng buồn ngủ rồi. Vậy thì chúng tôi xin phép cáo từ trước. Mùng 8 tháng sau chúng tôi sẽ lại đến. Được. Chú Tần, tiễn đại ca. Cái thân xác nhỏ bé này thật sự yếu quá. Vừa nãy suýt chút nữa lại ngủ thiếp đi. Tần Khung và bọn họ đi rồi. Tôi nhớ lúc viết là Tần Khung đã bảo tình nhân của hắn là Vân Như Yên trước khi hạ độc giết mẹ, đã cho một bằng chứng hãm hại ba dưới gốc cây lớn trong sân nhà chúng tôi. Chính là bằng chứng đó đã khiến nhà họ Thẩm tan cửa nát nhà. Bằng chứng tuy Vân Như Yên đã chết rồi, nhưng cái tên tai họa Tần Khung này vẫn còn đó. Làm sao đây? Tần Khung dưới sự trợ giúp từ bàn tay vàng của cô nàng trọng sinh Tần Uyển Nhu này, hắn sẽ ra tay ngay trong tiệc đầy tháng đấy. Làm thế nào để ba mẹ biết được âm mưu của hắn đây? Tần Khung, bấy lâu nay ta đối xử với ngươi tốt như vậy, vậy mà ngươi lại lấy oán báo ân. Chỉ vì quyền lực mà ngươi lại hại ta đến mức cửa nát nhà tan. Chúc mừng, mời vào trong, chúc mừng nhé. Chúc mừng ông bà đã có tiểu công chúa. Đây chính là tiệc đầy tháng của mình sao? Ba đúng là không hổ danh là người giàu nhất, thật sang trọng và hoành tráng quá đi. Ba mẹ yêu mình quá, thích quá. Trấn Quốc Thiên Vương giá đáo, tên khốn Tần Khung này quả nhiên đã tới. Trấn Quốc Thiên Vương giá đáo, ông ta chính là Trấn Quốc Thiên Vương sao? Trời ơi, chỉ là một bữa tiệc đầy tháng mà đến cả Thiên Vương cũng đích thân tới dự. Nhà họ Thẩm có uy tín lớn thật đấy. Ngô tổng, ông mới đến Vân Thành chưa được mấy năm nên đương nhiên không biết mối quan hệ giữa chủ tịch Thẩm và Thiên Vương. Họ là huynh đệ vào sinh ra tử đấy. Đúng vậy, nghe nói là năm đó chủ tịch Thẩm đã cõng Trấn Quốc Thiên Vương ra khỏi đống xác chết đấy. Tính ra thì chủ tịch Thẩm chính là ân nhân cứu mạng của ngài ấy. Lão Thẩm, chúc mừng nhé. Giả tạo, chào mừng đại ca Tần đã đến. Mời anh qua bên này. Được. Thưa quý vị, hôm nay là tiệc đầy tháng của con gái nhỏ Thẩm Tinh Tinh của tôi. Tôi là Thẩm Quân Sơn, cùng với phu nhân Vân Lam. Xin cảm ơn sự hiện diện của mọi người. Lời thoại của ba y hệt như trong kịch bản luôn, diễn biến cốt truyện cũng y hệt như vậy. Vậy tiếp theo đây, Tần Khung sắp ra tay rồi. Thẩm Quân Sơn, món quà lớn này của ta sẽ khiến ngươi cả đời không quên được. Lão Thẩm, tôi cũng có một món quà đặc biệt, muốn nhân dịp tiệc đầy tháng này tặng cho Thẩm gia. Người đâu? Quốc chủ. Chuyện gì thế này? Sao lại có quân đội ở đây? Làm rùm beng thế này, cứ chờ mà nhận lấy hậu quả đi. Vì quốc chủ đang phi hành tất nhiên là không muốn lộ thân phận. Người đó là ai vậy? Không biết, chưa từng thấy bao giờ. Quốc chủ, sao ngài lại đến thành Vân Châu? Thẩm Quân Sơn, nhà ngươi có hỷ sự lớn như vậy mà lại không báo cho ta biết. Lại dám không báo cho ta. Nếu không phải Trấn Quốc Thiên Vương báo tin, ta vẫn chưa biết nhà ngươi vừa có tin vui sinh hạ tiểu công chúa. Này, ta có thể bế bé một chút không? Bé chứ, tất nhiên là phải bế rồi. Bé còn vẫn chưa được Chân Long Thiên Tử bế bao giờ đâu. Để con bé lấy chút long khí nào. Ôi chao, tiểu thư nhà ngươi đáng yêu quá. Quốc chủ quả nhiên khác biệt, thật uy nghiêm, thật bá khí. Chuyện này, quốc
chủ, chuyện này đợi sau khi yến tiệc kết thúc, tôi sẽ giải thích riêng với ngài. Mời ngài lên thượng tọa. Nghe nói Trấn Quốc Thiên Vương có được một món bảo vật, muốn nhân cơ hội này tặng cho thiên kim của cậu. Tần Khung, quà của cậu đâu? Long tiên sinh, mọi người, món quà này của tôi vô cùng đặc biệt. Nó sẽ vạch trần bộ mặt thật của Thẩm Quân Sơn. Ông Long, Thẩm Quân Sơn, ông từng là Trấn Quốc Thiên Vương tiền nhiệm, không những không nghĩ cho quốc gia mà còn cấu kết với giặc oa, phản bội tổ quốc. Không thể nào. Chủ tịch Thẩm lại bán nước sao? Ông ta lại là kẻ bán nước cầu vinh. Tần Khung, những lời như thông đồng với địch, phản bội quốc gia sao có thể nói bừa? Ngươi có bằng chứng gì? Bằng chứng ư? Người đâu? Đây chính là bằng chứng. Đây chính là bằng chứng Thẩm Quân Sơn thông đồng với địch, phản bội quốc gia. Không thể nào. Chủ tịch Thẩm không chỉ là vị Trấn Quốc Thiên Vương trung thành tận tụy tiền nhiệm, mà còn là người làm việc thiện nổi tiếng. Sao có thể phản quốc được chứ? Sao lại không chứ? Không thấy sao? Bằng chứng đã đưa ra rồi kìa. Tôi thấy ấy mà. Chủ tịch Thẩm, cái giả đạo đức giả thường ngày đúng là chỉ để làm màu thôi. Cô nói vậy làm tôi nhớ ra năm ngoái Thẩm Quân Sơn đã hỗ trợ hàng trăm doanh nghiệp nhỏ. Lúc đó tôi cứ thắc mắc, sao anh ta lại tốt bụng thế nhỉ? Hóa ra là anh ta đang giúp kẻ thù. Đúng là thu phục lòng người mà. Long tiên sinh, mời ngài xem qua. Thẩm Quân Sơn, để xem anh giải thích thế nào. Làm sao đây? Làm sao đây? Tần Khung dưới sự trợ giúp của cô nàng trọng sinh Tần Uyển Nhu, hắn sẽ ra tay ngay trong tiệc đầy tháng đấy. Làm sao để ba mẹ biết được âm mưu của hắn đây? Người đâu? Lập tức đi kiểm tra ngay. Nhớ kỹ không được bỏ sót bất cứ ngóc ngách nào. Vâng. Ba thật anh minh. Tần Khung, bấy lâu nay ta đối xử với ngươi tốt như vậy, vậy mà ngươi lại lấy oán báo ân, chỉ vì quyền lực mà khiến gia đình ta tan cửa nát nhà. Chồng ơi, giờ chúng ta phải làm sao đây? Chúng ta có nên đi đối chất với đại ca không? Không cần. Đã muốn bày mưu tính kế, vậy thì chúng ta cứ thân nhập cuộc chơi. Là ngươi bất nhân với ta trước, thì đừng trách ta bất nghĩa với ngươi. Thẩm Quân Sơn, Vân Lam, gia đình giàu nhất được vạn người chú ý như các người, sắp trở thành bệ phóng đầu tiên cho ta leo lên đỉnh cao rồi. Tần Khung, đây là cái gọi là bằng chứng của ngươi sao? Sao có thể như vậy được? Đây rõ ràng là thư đầu hàng địch mà. Sao lại thành ra thế này? Cầu nguyện cho Long Quốc hưng thịnh, sừng sững phương Đông, mưa thuận gió hòa, thiên hạ thái bình. Này, Long tiên sinh, ông nghe tôi giải thích đã. Sách không phải viết như thế này đâu. Thẩm Quân Sơn này, Tần Khung, chuyện đến nước này mà ngươi còn muốn chối cãi sao? Long tiên sinh, nửa tháng trước, Tần Khung đã sai tình nhân của hắn là Vân Như Yên dưới gốc cây lớn này chôn giấu tôi và địch quốc. Những lá thư qua lại, mục đích của hắn chính là muốn tóm gọn cả nhà họ Thẩm chúng tôi. Sao hắn lại biết được chứ? Hóa ra là vậy. Không ngờ rằng Chủ tịch Thẩm lại bị Trấn Quốc Thiên Vương hãm hại. Tần Khung đúng là đồ khốn. Chưa nói đến mối quan hệ giữa hắn và Chủ tịch Thẩm. Chỉ riêng việc trước đây Chủ tịch Thẩm đã cõng hắn ra khỏi đống xác chết, cứu lấy mạng sống của hắn cũng không nên làm như vậy. Đúng là lấy oán báo ân mà. Đúng là lòng người khó đoán. Chủ tịch Thẩm này thật sự quá thảm rồi. Lại bị anh em tốt phản bội. Đúng vậy, sao lại như thế chứ? Tần đại ca, bao nhiêu năm qua tôi, Thẩm Quân Sơn, tự hỏi bản thân chưa từng làm điều gì có lỗi với anh. Tại sao anh lại ép nhà họ Thẩm tôi đến bước đường cùng như thế này? Tên đại ác nhân, lộ mặt rồi chứ gì. Quốc chủ, ngài vẫn chưa biết đó thôi. Tên Tần Khung này, hắn xấu xa lắm. Những chuyện ác hắn làm đâu chỉ có một. Kể từ khi hắn làm Trấn Quốc Thiên Vương, không những lạm dụng chức quyền khiến ba quân tướng sĩ khổ không kể xiết, mà trong nhiều trận chiến, hắn còn cấu kết với kẻ địch. Đặc biệt là 5 năm trước, trong trận Lưu Thủy, khi đó quân địch đã bị bao vây, phe ta vốn đã nắm chắc phần thắng. Vậy mà Tần Khung lại vì muốn tư túi quân phí
mà cố tình kéo dài chiến tuyến. Chính điều đó đã khiến quân đội Long Quốc ta tổn thất nặng nề. Thật vô lý. Long tiên sinh, nghe tôi giải thích, không phải anh ấy câm miệng. Tần Khung, ngươi đường đường là trấn quốc thiên vương. Đối nội thì vu khống trọng thần Long Quốc ta, đối ngoại lơi lỏng cảnh giác với kẻ thù, để mặc cho chúng tự tung tự tác quấy nhiễu biên giới nước ta, khiến cho tướng sĩ Long Quốc ta phải chịu tổn thất nặng nề. Không có. Trận lưu thủy đó ngươi dám nói không phải do ngươi cố tình gây ra sao? Ngươi dám nói ngươi không hề lén lút đạt được thỏa thuận quân sự với địch? Ngươi dám nói không phải vì khoản quân phí khổng lồ mà kéo dài chiến tuyến? Trận Lô Thủy, hắn nói không sai. 5 năm trước, đúng là vì ba muốn biển thủ quân phí của quốc gia nên mới dẫn đến hàng vạn tướng sĩ tử trận nơi sa trường. Nhưng chuyện quân sự cơ mật thế này sao hắn lại biết được? Chẳng lẽ là do tai mắt mà Thẩm Quân Sơn cài cắm ở biên giới đã truyền tin cho hắn? Không đúng, lúc đó Thẩm Hưng Vũ vẫn chưa tới biên giới. Rốt cuộc hắn biết bằng cách nào? Ngươi vì tư lợi cá nhân mà bỏ mặc tính mạng của hàng vạn tướng sĩ ta. Ngươi khiến bách tính Long Quốc thất vọng vô cùng. Người đâu? Dạ, đừng mà, Long tiên sinh, đừng mà. Khoan đã. Đúng là con nhỏ trọng sinh này muốn gây chuyện mà. May mà ba mẹ đã chuẩn bị trước. Tuy bằng chứng đã bị tráo đổi, nhưng ba mẹ cũng đừng lơ là cảnh giác đấy nhé. Vì Tần Khung và Tần Uyển Nhu muốn đẩy nhà họ Thẩm chúng ta vào chỗ chết, nên chắc chắn họ sẽ chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng. Đặc biệt là con nhỏ trọng sinh Tần Uyển Nhu đó, vì nó biết hướng đi tương lai để phòng ngừa bất trắc. Việc gì nó cũng đều chừa lại đường lui. Ngày tiệc đầy tháng đó, mục đích của họ chính là dàn dựng tội danh phản quốc cho ba. Dù thế nào đi nữa, Tần Uyển Nhu cũng sẽ không bỏ lỡ cơ hội này đâu. Long tiên sinh, ông có địa vị cao trọng, nhưng làm việc gì cũng phải có bằng chứng. Ông nói trận lưu thủy là do ba tôi vì lợi ích mà, và những hậu quả nghiêm trọng gây ra có ai nhìn thấy không? Ai cũng biết là Thẩm Hưng Vũ, con trai thứ của Thẩm Quân Sơn đang ở biên giới. Biết đâu là do Thẩm Hưng Vũ thấy chướng mắt, vì ba tôi cướp mất vị trí trấn quốc thiên vương của ba hắn, nên hai ba con họ mới cấu kết với nhau để vu khống ba tôi thì sao? Đúng vậy. Đồ xấu, thật không biết xấu hổ. Ba tôi và anh hai tôi không hề xấu xa như các người, còn muốn kéo anh hai tôi xuống nước à? Nằm mơ giữa ban ngày đi. Tần Uyển Nhu, cô nói chuyện là phải có bằng chứng đấy. Tất nhiên là tôi có bằng chứng. Tôi không chỉ có bằng chứng mà còn có cả nhân chứng nữa. Nghe điện thoại đi chứ. Nhân chứng của cô đâu? Tôi. Chứng nào tật nấy. Còn đợi gì nữa? Nó bắt Tần Khung trói lại cho ta, đưa đến Kinh Đô. Kinh Đô. Tôi không. Long tiên sinh à, tôi không đi Kinh Đô đâu. Long tiên sinh, xin ngài hãy rủ lòng thương Tần Khung. Ngươi đã phạm hai tội lớn của Long Quốc: ngụy tạo bằng chứng, mưu đồ vu khống cựu thần của Long Quốc ta. Đây là tội thứ nhất. Ngươi vì tư lợi cá nhân mà coi rẻ tính mạng của tướng sĩ Long Quốc. Đây là tội thứ hai. Chỉ cần một trong hai tội này cũng đủ để ngươi chịu hình phạt băm vằm. Vậy mà còn dám quỳ ở đây cầu xin tha mạng. Chuyện này là sao đây? Tại sao Tần Khung nghe đến Kinh Đô lại sợ hãi đến vậy? Đã nghe nói về thập đại khổ hình chưa? Tôi biết, nghe nói loại hình phạt này là cấm kỵ, dùng cho cả bậc bề trên cũng không tha, đến ông trời cũng không cứu nổi đâu. Nhưng với tội danh lớn thế này của Tần Quỳnh E là thập đại khổ hình, sắp được tái xuất giang hồ rồi, còn chờ gì nữa? Mau lôi hắn ra ngoài cho ta. Đừng mà, Long tiên sinh, quốc chủ vạn tuế, vạn tuế. Buông ta ra. Ta, Thẩm Quân Sơn, ngươi đừng tưởng mình đã thắng. Ta, dù có chết, ta cũng sẽ không tha cho ngươi. Này, buông tôi ra. Tôi không đi Kinh Đô đâu. Đồ xấu, dám hãm hại ba mẹ tôi. Đúng là tự làm tự chịu. Tần Uyển Nhu, cô tiếp tay cho kẻ ác, tội đáng. Khoan đã. Bác Văn, sao anh ta lại về vào lúc này chứ? Chẳng phải đây là đại thiếu gia nhà họ Thẩm sao? Là Thẩm Bác Văn sao? Chính là cậu ta. Nghe nói là vì đại thiếu gia này ở nước ngoài làm ăn rất phát đạt, hơn nữa còn được chủ tịch Thẩm chỉ định làm người thừa kế đấy. Uyển Nhu, đúng vậy. Nhưng tôi còn nghe nói cô Tần Uyển Nhu này và đại thiếu gia họ Thẩm đã có hôn ước với nhau đấy. Ông xã, đây. Long tiên sinh, bái kiến.
trưởng tử của Thẩm Quân Sơn, Thẩm Bác Văn. Thẩm Bác Văn, chẳng phải đây là người anh cả đang ở nước ngoài của tôi sao? Trong kịch bản gốc anh cả phải đợi sau khi ba bị bắt đi mới trở về, vì không nhìn thấy sự thật, nên về sau mới bị Tần Uyển Nhu lợi dụng. Còn bây giờ, Long tiên sinh, chuyện ngày hôm nay đều là do một mình Tần Khung gây ra. Uyển Nhu bản tính lương thiện không đáng phải chịu liên lụy vì Tần Khung. Mong Long tiên sinh rộng lòng từ bi tha cho Uyển Nhu. Thẩm Quân Sơn, Vân Lam, hai người không ngờ tới đúng không? Đứa con trai hiếu thảo nhất của hai người đã sớm bị ta tẩy não rồi. Trời ơi, anh ấy đích thân quay về đây, lại còn đi xin tha cho loại xấu đó. Tức chết tôi rồi, tức chết tôi rồi. Loại xấu như Tần Uyển Nhu đáng lẽ phải bị sét đánh mới đúng. Chuyện gì thế này? Trời đang yên đang lành sao tự nhiên lại sấm sét? Chắc là sắp mưa rồi. Sét đánh thật kìa. Đánh nó đi, đánh nó đi, đánh con xấu đó đi. Uyển Nhu, Uyển Nhu, em không sao chứ? Em không sao chứ? Bị sét đánh thật rồi. Người xấu đó tuy biết trước cốt truyện, nhưng dù sao cô ta cũng là nhân vật trong phim, sao có thể biết được những tình tiết ẩn phía sau chứ? Không ngờ tình tiết ẩn mình tiện tay viết ra lại thực sự ứng nghiệm. Thật là tốt quá. Long tiên sinh, Uyển Nhu đã chịu trừng phạt rồi. Cô ấy Thẩm Bác Văn, im miệng đi. Ba. Long tiên sinh, là do tôi không biết dạy bảo con cái, xin ngài hãy thứ tội. Bác Văn, mau tạ tội với Long tiên sinh đi. Được rồi, Thẩm Quân Sơn, ta đã sớm biết Tần Uyển Nhu là vị hôn thê của con trai cả ông. Vì các người có mối quan hệ này, lại thêm việc ông đối với Long Quốc luôn một lòng trung thành, con gái của Tần Khung cứ để các người tự mình xử lý. Cảm ơn Long tiên sinh. Vâng. Uyển Nhu. Thưa chư vị, tiệc đầy tháng của con gái tôi đến đây là kết thúc. Chuyện này là sao chứ? Chẳng phải mới bắt đầu thôi sao? Xin chư vị thứ lỗi cho sự tiếp đón không chu đáo của Thẩm Quân Sơn. Một bữa tiệc đầy tháng đang yên đang lành lại bị Tần Khung quấy phá thế này thì còn tâm trí đâu mà tổ chức tiếp nữa. Đúng vậy, chúng ta đi thôi, chú Tần. Có, hãy tiễn các vị khách quý. Vâng. Mời đi ạ. Bác Văn, em cũng là bị ép buộc thôi. Em chưa bao giờ có ý định hãm hại nhà họ Thẩm. Anh phải tin em. Xấu đó lại bắt đầu diễn kịch rồi. Chỉ có anh trai là không biết đầu đuôi câu chuyện nên mới bị cô ta lừa thôi. Anh biết mà. Uyển Nhu, em yên tâm, anh nhất định sẽ khiến ba sẽ không truy cứu chuyện này nữa. Ba, mẹ, con xin lỗi. Bác Văn, con mau đứng lên đi. Con làm cái gì vậy? Chuyện hôm nay anh đều nghe cả rồi. Anh cả, những gì anh nghe chỉ là lời nói một phía của người xấu đó thôi. Bác Tần quả thực có lỗi, nhưng Uyển Nhu vô tội. Hy vọng ba mẹ có thể gì. Cô ấy là vị hôn thê của con, mà tha cho Uyển Nhu đi. Con đứng dậy đã rồi nói tiếp. Nếu ba mẹ không đồng ý thì con sẽ không đứng dậy. Chuyện này, mình Tần Khung cũng chẳng phải hạng vừa. Nếu không phải vì nghe được tiếng lòng của Tinh Tinh thì vợ chồng mình cũng không thể vạch trần âm mưu của hắn. Huống hồ Bác Văn đối với tất cả những chuyện này hoàn toàn không hay biết gì. Đứng dậy đi thôi. Cô đi đi cháu. Uyển Nhu, về trước đi. Cho dù hôm nay tôi không thể đánh bại nhà họ Thẩm một lần là xong, thì chỉ cần tên đoản mệnh Thẩm Bác Văn này còn đó. Thẩm Quân Sơn, tôi nhất định sẽ dẫm lên ông như một bậc thang. Chúng ta cứ từ từ mà tính. Ba mẹ, không ngờ em gái lại đáng yêu đến vậy. Con có thể bế em ấy không ạ? Cứ tưởng ba đã đủ đẹp trai rồi, đến khi nhìn gần mới thấy không ngờ anh trai còn đẹp trai hơn. Bế em đi, bế em đi. Anh trai cười lên còn đẹp trai hơn nữa kìa. Muốn ôm ấp cơ. Đừng, anh trai à, anh đừng làm em ngã đấy. Cơ thể này của em vẫn còn yếu ớt lắm. Ba mẹ ơi, em gái này, chỉ tiếc là người đẹp trai nhất đến cuối cùng, cái chết cũng thảm khốc nhất. Đại ca có biết trong tương lai mình chết như thế nào không? Chính là bị người phụ nữ mà huynh vừa cầu xin cho ả hại chết đấy. Tần Uyển Nhu tuy là vị hôn thê của huynh, nhưng thực chất ả ta đã sớm cấu kết với lũ giặc ngoại xâm từ lâu rồi. Đời sống cá nhân hỗn loạn thì không nói, ả ta còn mắc bệnh bẩn nữa. Không thể nào. Không bằng không chứng, ta đoán đại ca cũng sẽ không tin. Làm sao để anh ấy tin đây? À đúng rồi, việc Tần Uyển Nhu chạy đến biên giới nhiều năm không về chẳng phải là bằng chứng sao? Đại ca, mau điều tra cô ta đi. Điều tra Tần Uyển Nhu, kẻ trọng sinh này, chính vì biết trước tương lai của nhà chúng ta nên mới luôn ở lại biên giới. Người đàn bà này không những cắm sừng đại ca, mà sau khi đại ca cưới người khác, trói đại ca lại,
để đại ca tận mắt chứng kiến vợ mình bị cô ta tự ra tay tàn độc. Rồi sau đó chính đại ca cũng bị Tần Uyển Nhu xử lý. Không thể nào. Sao mọi chuyện lại thành ra thế này được chứ? Bác Văn. Mẹ, con hơi mệt rồi. Con về phòng trước đây. Ông xã, bác Văn và con bé Tần Uyển Nhu đó vốn là thanh mai trúc mã từ nhỏ. Giờ phải làm sao đây? Vì nó đã biết được vận mệnh tương lai của mình rồi. Anh tin là nó sẽ hiểu thôi. Nào, lại đây ba bé nào. Này vợ ơi, em có thấy là dạo này Tinh Tinh tăng cân nhiều không? Đúng vậy, nặng hơn tháng trước mấy cân rồi đấy. Ôi chao, ăn giỏi thật đấy. Sắp thành cô bé mũm mĩm rồi. Không đâu, con không muốn thành cô nàng béo đâu. Cô nàng béo xấu xí lắm. Được rồi. Con không phải cô nàng béo đâu mà. Nhưng cô nàng béo cũng đáng yêu lắm đấy. Bác Văn. Mẹ, con xin lỗi. Mấy ngày nay đã khiến mọi người lo lắng rồi. Nhưng mọi người yên tâm đi. Bây giờ con không sao nữa rồi. Thế mới là con trai của Thẩm Quân Sơn ta chứ. Anh cả cuối cùng cũng xuống lầu rồi sao? Tuyệt quá, lại được gặp anh cả đẹp trai rồi. Đúng vậy, cô bé mập mạp. Mấy ngày nay anh cả đã làm ba mẹ lo lắng rồi. Nhưng cũng may là có chiếc áo bông nhỏ là em mới giúp anh cả nhanh chóng nhận ra bản thân mình đấy. Người ta đâu có mập. Em không mập mà. Nhưng em vẫn còn nhớ, vào ngày thứ Bảy sau tiệc đầy tháng đó, Tần Uyển Nhu sẽ chủ động liên lạc với anh cả, để từ đó bắt đầu kế hoạch tiếp theo của cô ta. Ngày thứ Bảy chẳng phải chính là hôm nay sao? Làm sao đây? Tuy ba mẹ đã không còn phải chết nữa, nhưng anh cả của mình vẫn sẽ bị Tần Uyển Nhu từng bước gài bẫy thôi. Chuyện này nhưng cũng không sao cả. Đâu phải chỉ có một mình Tần Uyển Nhu, con nhỏ trọng sinh đấy. Nó biết cái gì thì em cũng biết cái đó. Cứ chờ xem lần này nó lại định giở trò gì. Alo, bác Văn à, anh đang ở đâu thế? Mấy ngày nay em không liên lạc được với anh. Có chuyện gì không? Từ khi ba em mất, ngày nào em cũng gặp ác mộng. Em sợ lắm. Bác Văn, ngày mai anh có thể đi cùng em đến chùa Vân Lai được không? Hóa ra là tình tiết ở chùa Vân Lai. Cái này em rành lắm. Đại ca, đồng ý với cô ta đi. Dù cô ta sắp ra tay với anh, nhưng anh cũng sẽ có thu hoạch bất ngờ đấy. Được. Vậy chúng ta gặp nhau ở chùa Vân Lai. Thẩm Bác Văn, cho dù anh có cố tình trốn tránh tôi, đợi đến khi tới chùa Vân Lai anh sẽ biết mọi chuyện đã quá muộn rồi. Chồng ơi, chúng ta cũng chuẩn bị đi thôi. Ngày mai đến chùa Vân Lai trả lễ. Trả lễ sao? Cũng đúng, ba mẹ sinh liền hai cậu con trai, luôn mong mỏi có một cô con gái. Giờ đã được như ý nguyện. Đúng là nên đi trả lễ rồi. Lại đây. Đại tiểu thư, các anh đợi tôi ở đây nhé. Đi thôi. Bác Văn à, ba mẹ đi trả lễ trước đây. Em gái giao lại cho con chăm sóc nhé. Ba mẹ cứ yên tâm ạ. Con nhất định sẽ chăm sóc em gái thật tốt. Tốt lắm. Đi thôi. Alo, bác Văn à, anh đang ở đâu? Anh đang ở thiền phòng phía sau. Vậy anh đợi em ở đó nhé. Em tới ngay đây.
Ba mẹ vừa mới đi trước. Ả xấu đã tới ngay sau đó. Để xem ả xấu này chỉ muốn nhân lúc ba mẹ không có mặt để tẩy não anh cả, rồi dụ dỗ anh cả đi. Bác Văn đúng là mặt dày. Anh cả mình còn chưa nói gì mà cô ta đã tự tiện xông vào rồi. Dạo này anh bận gì thế? Em nhắn tin mà anh chẳng trả lời. Em nhớ anh quá. Đồ đoản mệnh. Nếu không phải vì muốn lợi dụng anh nghĩ tôi muốn lại gần anh chắc. Bác Văn, chỉ một mình anh chăm sóc bé Tinh Tinh thôi sao? Anh là đàn ông con trai sao mà chăm trẻ con được chứ? Để em giúp anh nhé. Đồ xấu, không được đụng vào tôi. Này, không cần đâu. Tinh Tinh đến lúc thay tã rồi. Uyển, cô hay là tạm lánh đi một chút đi. Thẩm Bác Văn mấy hôm nay sao lại bài xích mình thế nhỉ? Chẳng lẽ là vợ chồng Thẩm Quân Sơn đã nói gì với anh ấy sao? Không đúng. Theo báo cáo của người tôi sắp xếp mấy ngày nay, cả nhà họ không hề bàn tán về chuyện xảy ra ở tiệc đầy tháng. Anh ấy chắc là không biết. Nếu không thì không thể nào đồng ý đi cùng tôi đến chùa Vân Lai. Để em giúp anh một tay. Thẩm Tinh Tinh, nhóc. Tinh Tinh mới đầy tháng thôi mà. Em chấp nhận với con bé làm gì chứ, bác Văn? Hơn nữa, Tinh Tinh cũng đâu có cố ý, đúng không? Đã bảo là không được đụng vào tôi rồi, cứ cố tình không nghe. Sao nào, nước tiểu trẻ con uống ngon lắm phải không? Chuyện gì thế này? Tại sao trong ánh mắt của con bé tôi lại thấy được thứ ánh nhìn không nên có ở độ tuổi này nhỉ? Chẳng lẽ con bé cũng là người trọng sinh? Xem ra là mình nghĩ nhiều rồi. Này, dù sao đây cũng là chốn cửa Phật linh thiêng. Hay là cô đi thay bộ quần áo sạch sẽ trước đi. Thẩm Tinh Tinh, đều tại nhóc cả. Thẩm Bác Văn, đợi đến khi tôi đạt được mục đích anh sẽ phải khóc lóc cầu xin tôi thôi. Đi thôi, người xấu cuối cùng cũng đi rồi. Ba mẹ ơi, mẹ về rồi đây. Để mẹ bế nào. Lại đây. Ôi mẹ ơi, mẹ sao thế ạ? Sao hôm nay mẹ vui thế? Mẹ đang vui thay cho Hưng Vũ đấy. Em trai, Hưng Vũ vừa gọi điện về, nói là từ khi Tần Khung rời khỏi biên giới, nó đã nhận lệnh trong lúc nguy cấp dẫn dắt các tướng lĩnh đánh một trận thắng vẻ vang. Quốc chủ sau khi nhận được tin thắng trận đã vô cùng hài lòng, đang chuẩn bị vào tháng sau tại thành Vân Châu tổ chức một bữa tiệc mừng công cho nó. Thật sao? Nhị đệ thực sự đã thắng trận rồi sao? Quốc chủ còn muốn tổ chức tiệc mừng công cho chú ấy nữa. Chuyện lớn như vậy, nhị đệ của con đó không cần thiết phải lừa chúng ta đâu. Nhị ca sắp về rồi sao? Tuyệt quá đi mất. Muội ngưỡng mộ quân nhân lắm luôn ấy. Háo hức quá đi. Diệp tiểu thư, sức khỏe của Diệp lão tiên sinh ngày càng tồi tệ rồi. E là khó mà qua nổi cái Tết này. Trụ trì, thật sự không còn cách nào khác sao? Con cầu xin người, dù thế nào cũng phải cứu ông nội con. Cô Diệp, chùa Vân Lai. Con nhớ ra rồi. Ba mẹ ơi, người ở bên trong là chị dâu của con đấy. Con 5 năm trước, người y kinh thành Diệp Thanh Dương trúng phải kỳ độc, nhưng y giả khó tự y, ông cứ hôn mê bất tỉnh. Vì tất cả mọi người đều bó tay chịu trói, cháu gái của ông là Diệp Lăng Sương đành phải đi nước cờ hiểm, đưa ông đến Vân Lai Tự. Diệp Thanh Dương, chẳng lẽ ba cũng đoán được người bên trong là ai rồi sao? Đúng là ba con tâm đầu ý hợp mà. Nhưng mà... Ôi chao, Tinh Tinh, con sao vậy? Con thấy không khỏe ở đâu à? Con không sao cả. Ba mẹ ơi, mau đi cứu Diệp Thanh Dương đi. Mau đi cứu ông ấy đi. Nếu không, ông ấy sắp bị người đàn bà độc ác Tần Uyển Nhu hại chết rồi. Tần Uyển Nhu sao? Nếu ả ta muốn hại ông cụ Diệp thì còn hẹn mình đến đây làm gì? Tất nhiên là để đổ tội cho anh, từ đó đối phó với cả nhà họ Thẩm chúng ta. Những chuyện đó không quan trọng. Quan trọng là bây giờ chúng ta phải nhanh chóng đi cứu Diệp lão tiên sinh. Nếu không thì đại ca sẽ gặp rắc rối lớn. Nhưng mà chúng ta phải cứu Diệp lão tiên sinh thế nào đây? Độc của ông ấy, ngay cả thần y đệ nhất thiên hạ cũng bó tay, người khác không cứu được. Nhưng đại ca của em có thể cứu. Anh ư, Diệp tiểu thư, người xuất gia lấy từ bi làm gốc. Bần tăng không phải là không muốn cứu, mà là thật sự lực bất tòng tâm. Trụ trì, xin người hãy thử lần cuối cùng. Con cầu xin người. Con đứng lên đi. Ta sẽ cố gắng hết sức.
Khoan đã. Cô Diệp, thang thuốc này không uống được. Tại sao? Nếu ông Diệp uống vào, ông ấy sẽ chết ấy. Thí chủ, ông có ý gì đây? Chẳng lẽ ông cho rằng tôi đã hại ông Diệp sao? Không, thưa trụ trì, thuốc của người từ trước đến nay vốn không có vấn đề gì. Vấn đề là gì? Trước khi bát thuốc này được mang vào đã có kẻ giở trò, chúng đã bỏ thạch tín vào trong đó. Nếu ông Diệp uống phải thì tiên dược cũng vô phương cứu chữa. Lời anh nói hóa ra tất cả đều là thật. Anh còn cách nào khác được chứ? Tần Uyển Nhu đã sớm tính toán lộ trình của cả nhà chúng ta. Cô ta biết chắc chắn chúng ta sẽ đi ngang qua căn phòng thiền này. Nếu Diệp Thanh Dương uống thuốc có độc chết ở bên trong, người biết chuyện đầu tiên chắc chắn là chúng ta. Cộng thêm việc có Diệp Lăng Sương làm nhân chứng tại hiện trường, thì nhà chúng ta chắc chắn không thể thoát tội. Vậy nên đại ca bây giờ phải ngăn cản Diệp Thanh Dương uống bát thuốc này. Đại ca còn chần chừ gì nữa? Mau đi đi. Nếu không thì ông nội của vợ anh sẽ chết thật đấy. Nếu anh không đi cứu ông ấy thì làm sao kết duyên với đại tẩu của em được? Đến lúc đó hai người cưới nhau kiểu gì? Đi đi. Được. Nhưng mà ba ơi, con còn không biết đó là độc gì mà. Thạch tín. Đại ca sắp có giận đào hoa rồi đấy. Đại ca nhìn xem, nghe em là không bao giờ sai mà. Em đã bảo là anh đến chùa Vân Lai, thế nào cũng có thu hoạch bất ngờ mà. Đại ca đỏ mặt kìa. Anh là bác sĩ à? Không phải. Nhưng tôi biết, nếu ông của cô tiếp tục tĩnh dưỡng ở đây, chắc chắn sẽ sớm bình phục thôi. Cảm ơn anh. Mặc dù không biết lần này ông có thực sự bình phục được không, nhưng hôm nay anh thực sự đã cứu mạng ông. Tôi sẽ cảm ơn anh. Vậy thì lấy thân báo đáp đi. Nếu chị không lấy thân báo đáp thì làm sao trở thành chị dâu em được? Cô Diệp, có phải cô đã nghe thấy gì rồi không? Vô sĩ. Cô Diệp. Cô Diệp. Bây giờ cô Diệp hình như cũng có thể nghe thấy tiếng lòng của Tinh Tinh rồi. Tinh Tinh nhà chúng ta sinh ra đã có dị năng. Giờ đây người biết chuyện đã nhiều hơn. Em sợ sẽ bất lợi cho con bé. Là thật. Sao ba mẹ và anh cả lại nhìn mình như vậy nhỉ? Chẳng lẽ mình không còn đáng yêu nữa sao? Đáng yêu. Tinh Tinh của mẹ là đáng yêu nhất, vẫn là mẹ yêu mình nhất. Mẹ mềm quá, thơm quá. Tinh Tinh yêu mẹ lắm. Anh cũng đâu có hôi đâu. Này, còn không mau đuổi theo đi. Nếu chị không lấy thân báo đáp thì làm sao trở thành chị dâu em được? Sao ta lại nghe thấy giọng của cô bé đó nhỉ? Rõ ràng nãy giờ con bé đâu có nói gì, nhưng ta lại nghe thấy rất rõ ràng. Tiểu thư, anh lập tức đi điều tra xem những người đến chùa Vân Lai hôm nay là những ai. Vâng. Những người đến chùa Vân Lai hôm nay là ai vậy? Ta nhớ kiếp trước là sau khi ta hạ độc Diệp Thanh Dương tại chùa Vân Lai thì Diệp Lăng Sương mới bắt đầu qua lại với Thẩm Bác Văn. Còn về sau này tên đoản mệnh Thẩm Bác Văn đó không hiểu sao lại vô duyên vô cớ thay lòng đổi dạ. Cuối cùng hai người họ còn kết hôn với nhau. Diệp tiểu thư. Diệp tiểu thư, cô đợi giúp đãi cô Diệp. Thẩm Bác Văn. Nhìn thái độ của họ kìa. Chẳng lẽ Diệp Thanh Dương đã không uống bát thuốc độc đó? Bác Văn, cô Diệp đâu rồi? Cô ấy đi rồi. Không ngờ ông lại thoát được một kiếp. Thẩm Quân Sơn, đừng tưởng thế là ông đã an toàn. Chúng ta cứ chờ xem. Chị dâu con đi rồi sao? Sao con không thấy chị ấy nhỉ? Này, không sao đâu. Chồng à, em vẫn thấy lo quá. Diệp Lăng Sương này giờ vẫn chưa rõ là địch hay bạn. Nhưng con bé đã nghe thấy tiếng lòng của Tinh Tinh rồi. Anh nói xem liệu nó có...
Mình không cần phải lo lắng quá đâu. Chẳng phải con gái chúng ta đã nói rồi sao? Diệp Lăng Sương này sau này sẽ là con dâu của chúng ta. Thế nên chắc là con bé sẽ không tiết lộ ra ngoài đâu. Nhưng đó là thiết lập của kịch bản gốc mà. Kể từ khi Tinh Tinh ra đời, nhiều chuyện vốn dĩ đã bị thay đổi rồi. Còn cả quốc chủ nữa. Hôm đó, tiệc đầy tháng của con bé, quốc chủ cũng đã nghe thấy tiếng lòng của con bé. Sở dĩ ngày ấy chưa truy cứu, có lẽ là vì chuyện của Tần Quỳnh nên đã bị trì hoãn. Vợ à, em xem con gái chúng ta này, cái miệng này trộm vía rộng thật đấy. Cái gì? Con miệng rộng à? Người ta là miệng trái anh đào nhỏ nhắn, biết chưa? Nhìn thái độ của con bé kìa, có vẻ nó không thích anh nói như vậy đâu. Tất nhiên là không thích rồi. Dù sao con bé cũng là con gái mà. Sau này ba phải khen con xinh đẹp, biết chưa hả? Được rồi, con gái cưng của chúng ta vừa thông minh lại vừa xinh đẹp. Thế đã được chưa? Thưa chủ tịch, có khách quý. Khách quý? Ai vậy? Ai vậy? Rốt cuộc là ai mà có mặt mũi lớn thế? Đến mức ba mẹ đang bận rộn mà chẳng buồn khen con nữa. Chủ tịch Thẩm, xin thứ lỗi cho Lăng Sương vì đã đường đột làm phiền. Hóa ra là chị dâu. Đừng thấy chị dâu con bề ngoài lạnh lùng kiêu sa, chứ thực ra chị ấy vô cùng dịu dàng và lương thiện đấy. Giống như là như thể dưới tảng băng trôi đã chôn giấu một đốm lửa nhỏ. Dù sao thì sau này đại ca cũng sẽ dần biết thôi. Cô Diệp, mời ngồi. Thẩm đại thiếu gia nhìn tôi như vậy là trên mặt tôi có gì sao? Không, không có. À thì để tôi đi rót nước cho cô Diệp. Không sao, không sao. Cô Diệp, hôm nay cô ghé thăm tệ xá, có chuyện gì không anh? Hôm nay tôi đến đây là vì cậu chủ Thẩm. Mời uống nước. Cảm ơn. Kể từ sau lần từ biệt ở chùa Vân Lai, ông nội tôi đã có dấu hiệu tỉnh lại. Vậy thì tốt quá. Ông Diệp là người có phúc, ắt sẽ gặp lành. Cho nên lần này tôi đến là để đặc biệt cảm ơn cậu chủ Thẩm. Không giấu gì mọi người, từ nhỏ đến lớn tôi và ông nội nương tựa vào nhau mà sống. Nếu hôm đó không nhờ Thẩm đại thiếu gia nhắc nhở, e là ông nội đã sớm bị người ta hãm hại rồi. Thẩm đại thiếu gia, anh là ân nhân của tôi. Diệp tiểu thư quá lời rồi. Tôi, Diệp Lăng Sương, xin thề tại đây, sau này chỉ cần Thẩm gia có việc cần đến tôi, Diệp Lăng Sương tôi tuyệt đối không từ chối. Mọi người xem, người ta là một cô gái mà đã nói rõ ràng đến thế rồi. Đại ca, cái duyên chết tiệt này chẳng phải đã đến rồi sao? Đây chính là Tam tiểu thư sao? Đại tiểu thư Diệp, cô không cần khách sáo đâu, cứ gọi con bé là Tinh Tinh là được rồi. Phu nhân cũng không cần khách sáo với tôi đâu. Nếu mọi người không phiền, sau này cứ gọi cháu là Lăng Sương là được. Lăng Sương. Lăng Sương. Xem ra cháu chắc là cũng rất thích trẻ con nhỉ. Vâng. Hay là cháu bế thử đi. Cháu, em có thể chứ? Tất nhiên là được rồi. Lại đây. Trời ơi, ốt cuộc đây là nhan sắc thần tiên gì thế này? Sao mỗi người trong phim đều đẹp hơn cả những gì em tưởng tượng vậy? Trong phim đẹp quá đi mất. Chị dâu em xinh đẹp thế này lại đứng cạnh anh trai đẹp trai của em, đúng là một cặp trời sinh mà. Không được, mình sắp say rồi. Cô Diệp, chuyện này đợi khi nào thông thả tôi sẽ kể chi tiết với cháu sau. Chủ tịch, phu nhân, tôi không biết tại sao mình lại có thể nghe thấy tiếng lòng của em Tinh Tinh. Ban đầu quả thực cháu đã rất hoảng sợ, nhưng sau khi nghĩ lại, thế gian này vốn chẳng thiếu gì chuyện lạ. Trường hợp của em Tinh Tinh tuy là hiếm gặp, cũng chẳng có gì lạ. Mọi người cứ yên tâm, chuyện hôm nay cháu coi như chưa từng xảy ra, và tuyệt đối sẽ không nói với người ngoài. Hơn nữa, anh Thẩm này, em gọi anh như vậy được chứ? Tất nhiên là được. Hơn nữa anh Thẩm là ân nhân cứu mạng ông nội em. Chuyện của em Tinh Tinh em nhất định sẽ giữ kín như bưng.
Phải rồi. Nửa tháng nữa tại thành Vân Châu sẽ có một bữa tiệc ăn mừng. Cháu biết chủ tịch Thẩm là cựu thần của Long Quốc. Tấm thiệp mời này là do cháu phụng mệnh quốc chủ đặc biệt mang đến cho mọi người. Quốc chủ? Đúng vậy, bữa tiệc ăn mừng lần này do cháu tổ chức. Vài ngày nữa quốc chủ cũng sẽ một lần nữa đích thân tới thành Vân Châu, đích thân đến chúc mừng. Lại sắp có tiệc tùng rồi à? Con thích không khí náo nhiệt lắm đấy nhé. Ba mẹ nhớ đưa con đi cùng. Xin thiếu chủ trách phạt. Lại thất bại rồi sao? Vâng, Lân ạ. Làm em sợ. Em là người phụ nữ của ta mà. Ta sẽ không ăn thịt em đâu. Nhưng mà em vẫn khiến ngài thất vọng rồi. Thất bại thì đã sao chứ? Vì lần này chúng ta không có cơ hội thì lần tới tuyệt đối không được bỏ lỡ đấy. Ý anh là tiệc mừng công sao? Hơn nữa, vì em nói những chuyện xảy ra lần này so với kiếp trước của em tuy có đôi chút khác biệt, nhưng hướng đi tổng thể chẳng phải vẫn không thay đổi sao? Ngoại trừ vợ chồng Thẩm Quân Sơn và Diệp Thanh Dương không chết, những thứ khác quả thực không có gì thay đổi. Vì những chuyện xảy ra trong tương lai về cơ bản là không thay đổi gì. Vậy nên việc tôi, Long Tranh, kế vị chỉ là vấn đề thời gian thôi. Những gì lần này chúng ta chưa làm được, lần tới đừng để tôi phải thất vọng. Ngài cứ yên tâm, em nhất định sẽ giúp ngài leo lên đỉnh cao. Xong rồi ạ. Thưa chủ tịch, xe đã chuẩn bị xong rồi ạ. Được rồi. Nào, ái chà, cô bé mập đáng yêu của ba, đi xem náo nhiệt với ba nào. Đi thôi, đi xem náo nhiệt thôi. Hay quá, đi. Đi thôi nào. Oa, đẹp quá đi mất. Lăng Sương, anh Lục, anh cũng đến à? Cô đã đích thân gửi thiệp mời đến tận tay. Đến tận tay chị dâu cô rồi mà. Thỉnh tình này sao ta có thể từ chối được chứ? Tất cả đều là tuân theo lệnh quốc chủ. Lăng Sương nào dám không tuân. Cô gái đó là ai vậy? Đẹp quá đi. Đến cô ấy mà cô cũng không biết sao? Cô ấy là cháu gái của Diệp lão tiên sinh, Diệp Thanh Dương, người được quốc chủ vô cùng trọng dụng. Nữ quan kinh đô Diệp Lăng Sương đó. Tôi nghe nói yến tiệc hôm nay chính là do cô ấy đảm nhận đấy. Đại ca, đại tẩu, vậy mọi người cứ nói chuyện trước đi. Được. Anh Thẩm. Lăng Sương. Anh Thẩm. Lăng Sương. Bác trai, bác gái. Lăng Sương. Tiệc lớn thế này, cháu thật sự đã vất vả rồi. Bác yên tâm ạ, cháu vẫn ổn. Em Tinh Tinh hôm nay xinh quá. Chị bế em với. Em vốn dĩ không bao giờ từ chối người đẹp mà. Bế em đi. Ba, mẹ. Đại ca, con đã về rồi. Hưng Vũ, cuối cùng con cũng về rồi. Mẹ nhớ con quá. Mẹ, con cũng rất nhớ mẹ. Nghe tin từ lâu là ba mẹ đã sinh cho chúng con một cô em gái. Chỉ là chiến sự nơi biên cương đang căng thẳng nên con mới trì hoãn đến tận bây giờ. Hưng Vũ, đây là bé Tinh Tinh. Con bé trông xinh quá. Đôi mắt giống mẹ, mũi và miệng giống ba. Còn phải nói xem là gen của ai đi chứ. Con gái của trai xinh gái đẹp thì làm sao mà không xinh cho được. Để mẹ bế cho. Mẹ à, cái này, nhị đệ à, chuyện này kể ra thì dài dòng lắm. Đợi sau khi yến tiệc kết thúc đại ca kể cho em nghe. Lạ thật, tại sao mỗi người từng ôm ta lúc ban đầu đều có vẻ mặt như bị dọa sợ vậy nhỉ? Bác trai, bác gái, quốc chủ sắp đến rồi. Chúng ta qua đó trước đi. Được. Mời.
Quốc chủ giá lâm. Quốc chủ vạn tuế, vạn vạn tuế. Mọi người bình thân. Tạ ơn quốc chủ. Thẩm Quân Sơn, ông đã nuôi dạy được một đứa con trai tốt, cũng là đã rèn giũa cho ta một cánh tay đắc lực. Khuyển tử có thể được quốc chủ trọng dụng, đó là phúc phận của nó. Thẩm Quân Sơn, ông đừng khiêm tốn nữa, ba không cần phải khiêm nhường đâu ạ. Gia tộc họ Thẩm chúng ta vốn là trung thần, luôn một lòng trung thành với quốc chủ, đây vốn dĩ là phúc phận của Long Quốc. Mẹ ơi, con sắp không thở nổi rồi. Quốc chủ, tiểu nữ ăn nói hồ đồ, nhưng mà ta thấy chưa chắc con bé đã nói lời hồ đồ đâu. Phải đó, cũng nhờ nhà họ Thẩm các người một nhà đều là trung thần, đây chính là phúc phận của bách tính Long Quốc. Không hổ danh là quốc chủ, chỉ cần ngửi thấy long khí này cũng đủ khiến người ta thấy tinh thần sảng khoái. Quốc chủ, tất cả những người được mời đều đã có mặt tại hội trường. Buổi lễ mừng công có bắt đầu ngay bây giờ không ạ? Nếu cháu không nhắc, suýt nữa tôi quên mất rồi. Được rồi, bắt đầu yến tiệc thôi. Long Tầm. Người này là ai vậy? Sao tôi chẳng có chút ấn tượng nào nhỉ? Những người có thể đến tham dự yến tiệc hôm nay đều là những người có địa vị và uy tín. Tôi tin rằng mọi người đều đã xem tin tức rồi. Trận chiến tại cầu Hoàng Hoành chính là con trai thứ của Thẩm Quân Sơn. Thẩm Hưng Vũ nhận lệnh trong lúc nguy nan, đã đánh một trận huy hoàng nhất của Long Quốc trong gần 100 năm qua. Tốt lắm. Nhân vật chính của bữa tiệc hôm nay phải là Thẩm Hưng Vũ. Hưng Vũ à, hãy đến trước mặt ta, tuân chỉ. Hổ phù. Hổ phù. Chồng ơi, cái đó là gì vậy anh? Đó là biểu tượng cho thân phận Trấn Quốc Thiên Vương. Ấn soái có thể hiệu lệnh ban quân Long Quốc. Hưng Vũ à, Trấn Quốc Thiên Vương tiền nhiệm đã từ nhiệm. Hôm nay trẫm trao ấn soái Long Quốc cho Thẩm Hưng Vũ. Hưng Vũ à, đường biên giới này giao lại cho khanh đó. Quốc chủ đang nói gì vậy? Ngài ấy đã trao ấn soái cho Thẩm Hưng Vũ rồi. Không sai, Thẩm Hưng Vũ giờ đây đã là Trấn Quốc Thiên Vương đời thứ 3 rồi. Người nhà họ Thẩm đúng là có số hưởng mà. Thẩm Quân Sơn năm đó chủ động từ bỏ ngôi vị Thiên Vương, không ngờ 20 năm sau vòng vo một hồi lại rơi vào tay con trai ông ta. Hổ phụ không sinh khuyển tử, tất cả đều là đánh đổi bằng mạng sống mà có được. Còn về các tướng sĩ ba quân, mỗi người đều là công thần, thăng 3 cấp bậc, thưởng 10 vạn lượng vàng. Tạ ơn quốc chủ. Quốc chủ hãy yên tâm, tôi và các tướng sĩ nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của người. Được, đứng lên đi. Long Tầm. Long Tầm, hóa ra hắn chính là Long Tầm. Thảo nào vừa rồi nhìn thấy hắn ngay cái nhìn đầu tiên đã thấy khí chất vương giả ngút trời. Long Tầm không phải dạng vừa đâu, tuy chỉ là con trai thứ 4 của quốc chủ, nhưng lúc hắn chào đời đã có dị tượng. Hơn nữa từ nhỏ đã bộc lộ tài năng kinh người, được quốc chủ đặc biệt bồi dưỡng. Chỉ tiếc là một người khôi ngô tuấn tú, một người kế vị đầy tài năng như vậy lại chẳng sống được bao lâu. Cái gì? Cậu ta không sống được bao lâu ư? Mẹ sao thế ạ? Đưa anh, sao mẹ lại run rẩy thế này? Vừa rồi con nói gì cơ? Mẹ không sao chứ? Quốc chủ đang nói chuyện với con sao ạ? Em gái tôi còn nhỏ dại, ăn nói không suy nghĩ, mong quốc chủ rộng lòng tha thứ. Ba, chuyện này là sao vậy? Ái chà, nhiều người lớn vây quanh con quá, con chẳng thở nổi nữa rồi. Lý do Long Tầm không sống được lâu, tất cả đều là gì? Đại công tử tới. Ba. Tần Uyển Nhu. Đồ người xấu. Này, anh ta là ai vậy? Sao lại còn ngồi xe lăn thế kia? Chẳng lẽ là người khuyết tật sao? Anh chán sống rồi à? Đó là trưởng công tử của quốc chủ, Long Tranh đấy. Nếu để quốc chủ nghe thấy cẩn thận cái đầu của cô đấy. Sao đại công tử lại đến đây? Rõ ràng tôi đâu có gửi thiệp mời cho ngài ấy. Còn cô ta là ai? Chồng ơi, Tần Uyển Nhu, tại sao cô ấy lại ở cùng đại công tử Long? Anh cũng không biết nữa. Xem ra Ba đã sắp xếp mọi chuyện ổn thỏa hết rồi. Anh cả,
Sao anh lại đến đây? Lâu lắm rồi không gặp anh. Đừng lại gần nó. Sao vậy ạ? Xem ra ba đã bảo vệ họ rất kỹ rồi. Sao con lại đến đây? Nếu con không đến nữa e là ngay cả cơ hội cuối cùng cũng chẳng còn nữa đâu. Cơ hội? Con nhớ ra rồi. Lý do Long Tranh đến đây hôm nay là để ngăn cản Long Tầm kế vị. Bữa tiệc hôm nay trên danh nghĩa là mừng công cho nhị ca, nhưng thực chất là quốc chủ đang dọn đường cho Long Tầm. Quốc chủ đã sớm có ý định nhường ngôi cho Long Tầm, nên hôm nay mới tránh mặt Long Tranh để đưa Long Tầm đến nơi này. Thực ra Long Tranh từ nhỏ đã có thiên tư dị bẩm, dù bị khuyết tật nhưng anh ta cũng giống như Long Tầm. Ban đầu thì cũng rất được quốc chủ yêu quý. Chỉ tiếc là càng lớn tuổi, dã tâm của hắn ta càng bành trướng. Dựa vào thân phận trưởng tử, hắn bắt đầu kết bè kết phái. Tên khốn Tần Khôn đó chính là một trong số đó. Trong cốt truyện gốc, Long Tranh nhờ vào thủ đoạn loại trừ đối thủ của hắn, cuối cùng đã thành công lật đổ Long Tầm để trở thành quốc chủ đời kế tiếp. Cho nên Tần Uyển Nhu này, kẻ ác độc biết rõ kết cục mới cấu kết với hắn ta. Hóa ra là vậy. Ta tuy là bề tôi cũ, nhưng luôn một lòng vì quốc chủ, nên ba con Tần Khôn mới tìm mọi cách để trừ khử ta thay cho Long Tranh. Chẳng lẽ việc Tần Uyển Nhu hạ độc ông nội tại chùa Vân Lai cũng là do đại công tử sai khiến? Tuy hai lần trước âm mưu của bọn chúng đều thất bại, nhưng Long Tranh tuyệt đối không bỏ lỡ cơ hội hôm nay. Quốc chủ, ngài nhất định phải tìm cách bắt giữ Long Tranh. Tên đại ác nhân này không thể giữ lại, nếu không, một khi hắn kế vị, không những sẽ giam cầm ngài đến chết, mà còn xử lý hết các con khác của ngài. Hỗn xược. Long Tranh, nghịch tử bất hiếu kia, không những vọng tưởng sát hại trung thần, mà ngay cả anh em ruột thịt cũng không tha. Xem ra ông đã biết rồi. Không sai. Ta vốn định loại bỏ tất cả những gì của ông, và sau khi ta lên ngôi, ta cũng sẽ trừ khử tất cả những kẻ đe dọa đến ta. Đe dọa? Chẳng phải đó là vì người ấy yêu ngươi hơn cả ta sao? Đáng lẽ ta mới là người kế vị vị trí đó. Đáng lẽ ta mới là thái tử. Đúng vậy, chỉ vì ta, đôi chân tàn phế mà ngươi lại muốn tước đoạt quyền nắm giữ thiên hạ của ta sao? Câm miệng. Ông thừa biết bản thân không phải là một người kế vị chính đáng. Ngươi thừa biết bản thân không thể mang lòng vì thiên hạ. Tại sao ngươi vẫn còn tranh giành? Đó là vì ta không muốn trở thành kẻ mặt người xâu xé. Ngươi đừng tưởng ta không biết. Lúc đó ngươi vì muốn leo lên vị trí đó đã trừ khử tất cả anh chị em của mình. Long Viêm, ngươi tưởng rằng mình đã làm rất sạch sẽ sao? Làm sao ngươi có thể đảm bảo sau khi Long Tầm lên ngôi nó sẽ không trừ khử ta? Đại ca, lúc đó ba tại sao lại sát hại họ? Đó là vì chúng phản quốc, khiến bách tính lầm than khổ sở. Câm miệng cho ta. Long Tranh, xem ra ngươi muốn ra tay trước để chiếm lợi thế nhỉ? Cho dù tứ đệ của ngươi không làm như vậy thì nó cũng không sống nổi đâu. Vậy sao? Hắn đang định làm gì vậy? Đại ca, thực ra em không hề hay biết. Ba muốn truyền ngôi lại cho em. Trong lòng em, anh mới là người thừa kế xứng đáng duy nhất, và cũng luôn là người anh ruột thịt của em. Em chưa bao giờ nghĩ đến việc tranh giành với anh, càng không bao giờ nghĩ đến chuyện huynh đệ tương tàn. Nếu như anh để tâm đến vị trí này như vậy, con có thể rút lui. Long Tầm, ba, con biết bản thân mình dù là tài năng hay chính giới đều không sánh bằng đại ca. Nếu bà thực sự nghĩ cho đất nước thì xin ba hãy cân nhắc lại đi. Thật là ngốc quá. Làm gì vậy? Tại sao lại kéo tôi? Họ đang làm cái trò gì thế này? Một bữa tiệc mừng công đang yên ổn, mà Long Tranh và ả xấu đó vừa đến đã phá hỏng hết cả. Tứ công tử mà rút lui thế này thì thật sự là không còn sống được bao lâu nữa rồi. Đúng là ngốc thật. Long Tranh đầy dã tâm, dù anh có rút lui hay không, hắn ta cũng sẽ xứ anh thôi. Không ngờ rằng đại ca lại thực sự máu lạnh vô tình đến thế. Chẳng lẽ... Chủ tịch, phu nhân, con không biết tại sao mình lại có thể nghe thấy tiếng lòng của em Tinh Tinh. Mới đầu, thật sự là có chút giật mình. Nhưng nghĩ lại thì chuyện lạ trên đời này cũng không ít. Tình trạng của cô bé Tinh Tinh tuy hiếm gặp, nhưng cũng chẳng có gì lạ. Mọi người yên tâm. Chuyện hôm nay cứ coi như chưa từng xảy ra. Con tuyệt đối sẽ không nói với ai khác. Lại có tin tức gì rồi sao, cô Tần? Tiếng lòng. Hôm nay người nhà họ Thẩm và Diệp Lăng Sương, họ nói rằng họ có thể nghe thấy tiếng lòng của tam tiểu thư nhà họ Thẩm. Tiếng lòng. Đúng vậy. Thật đấy.
Hôm nay Diệp Lăng Sương đến thăm, tôi đã nghe thấy rất rõ ràng. Họ thực sự có thể nghe thấy tiếng lòng của Tam tiểu thư. Trên đời này làm gì có chuyện đó chứ. Thật là chuyện hoang đường. Sau này nếu còn mang những tin tức nhảm nhí này thì cẩn thận đấy, cẩn thận cái lưỡi của ngươi. Chẳng lẽ những gì nó nói đều là thật, nhưng nó chỉ là một đứa trẻ chưa đầy 100 ngày thì có thể cung cấp tin tức gì có lợi cho họ chứ? Tứ đệ, đệ thực sự không tranh giành với ta sao? Được. Vậy đại ca cũng xin thể hiện chút thành ý của mình. Người đâu? Có chuyện gì vậy? Sao tự nhiên lại có nhiều người đến thế này? Hóa ra là tên đại ác nhân này. Xem ra hắn ta đã ra tay sớm hơn ta tưởng. Các người làm gì vậy? Ai cho các người lá gan đó? Còn không mau lui xuống. Tiêu rồi. Bọn họ bây giờ đến cả lời của quốc chủ cũng không thèm nghe nữa rồi. Bà ơi, mẹ ơi, con mới chỉ sống được vài chục ngày thôi. Con không muốn chết sớm thế này đâu. Tinh Tinh đừng sợ, có mẹ ở đây rồi. Long Tranh, ngươi dám phạm thượng sao? Phạm thượng thì đã sao? Chỉ cần hôm nay có thể bắt được ngươi, rồi lại thanh trừng từng tên trung thần mà Long Tầm đã sắp đặt, thì các ngươi sẽ chẳng thể làm nên trò trống gì nữa. Bày mưu tính kế suốt 5 năm, cuối cùng mục đích của ta cũng sắp đạt được rồi. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Nó bắt hết bọn chúng lại cho ta. Phải, để xem đứa nào dám. Giờ phải làm sao? Thẩm Hưng Vũ chính là sát thần trong truyền thuyết. Có hắn ở đây e là chúng ta không yên thân đâu. Sợ gì chứ? Một người hắn còn hạ được, 10 người cũng chẳng thành vấn đề. Tao không tin hắn có thể chống lại vũ khí trong tay chúng ta. Đúng vậy, đằng nào cũng chết. Chi bằng cứ liều một phen, chuẩn bị khai hỏa. Chuẩn bị khai hỏa. Cái này, cốt cuộc chuyện này là sao? Quốc chủ, bọn ngựa bắt ve, chim sẻ chực sẵn phía sau rồi. Tại sao lại như vậy? Cốt cuộc là tại sao chứ? Long Tranh, ngươi thua rồi. Không, ta chưa thua. Không, Diệp Lăng Sương, là ngươi, đồ độc ác. Tất cả chuyện này đều do ngươi sắp đặt. Ngươi biết kế hoạch của ta. Không đúng, sao ngươi lại biết kế hoạch của ta? Là ngươi. Ngươi phản bội ta. Không phải đâu, thiếu chủ, không phải là tôi. Sao tôi có thể phản bội ngài chứ? Không phải ngươi. Vậy là ai? Thẩm Quân Sơn, là ngươi. Không đúng, là ngươi đó, là các ngươi. Không phải tôi, không phải chúng tôi. Đủ rồi, Long Tranh, con là con trưởng, không những không làm gương cho các em, mà còn gây chuyện ở đây. Thật làm ta thất vọng quá. Người đâu? Lôi Long Tranh xuống cho ta, tống giam vào thiên lao. Đợi ngày xét xử sao? Khoan đã. Ba, con. Ba, con sai rồi. Ba tha lỗi cho con đi. Tứ đệ, để nói giúp đại ca vài câu đi, chứ giúp anh cầu xin một tiếng đi. Đại ca, lần này em cũng không giúp được anh nữa. Tứ đệ, tôi hiểu rồi, tôi hiểu rồi. Thì ra là vậy. Thì ra là vậy. 5 năm qua, Long Tranh ta tự thấy mình tính toán không sót một nước, không ngờ lại bại dưới tay một đứa trẻ chưa đầy 100 ngày tuổi. Trẻ sơ sinh, trong hội trường này hình như không còn đứa trẻ nào khác nhỉ? Chẳng lẽ hắn đang nói đến mình? Đồ xấu xa, tự làm tự chịu. Vậy mà còn muốn đổ vấy lên đầu ta. Chuyện này là sao vậy? Mưu kế của Long Tranh bị bại lộ thì liên quan gì đến con gái nhà họ Thẩm chứ? Mưu đồ xoán ngôi thất bại, có lẽ hắn bị kích động rồi. Hắn bị mất trí rồi. Đáng đời hắn thôi. Thẩm Quân Sơn, lần này ngươi sẽ không còn cơ hội lật ngược thế cờ nữa đâu. Tứ đệ, cho dù ta không thể kế vị, ta cũng không để ngươi được kê cao gối mà ngủ. Long Viêm muốn để nhà họ Thẩm phò tá ngươi. Vậy thì ta nhất quyết không để lão ta được như ý.
Thưa mọi người, trước khi ta bị xét xử, ta có một việc muốn thông báo với mọi người. Thẩm Quân Sơn chính là vị trấn quốc thiên vương đầu tiên của Long Quốc chúng ta. Còn Thẩm Hưng Vũ với tư cách là trấn quốc thiên vương đời thứ 3. Nhà họ Thẩm ở bọn họ bề ngoài thì trông có vẻ trung thành tuyệt đối với Long Quốc chúng ta, nhưng sự thật lại là nhà họ Thẩm bọn chúng đang che giấu yêu nữ, âm mưu hủy hoại nền móng Long Quốc của ta. Không thể nào, Thẩm Quân Sơn không thể nào làm ra chuyện như vậy. Long Tranh này đúng là chết cũng muốn kéo nhà họ Thẩm chết theo. Kẻ này thật tàn nhẫn. May mà quốc chủ không chỉ định nó làm người kế vị, nếu không thì Long Quốc tiêu đời rồi. Các người không tin đúng không? Được, ta nói cho các người biết, đứa bé này nó không phải người thường. Tất cả những ai từng bế nó đều có thể nghe được tiếng lòng của nó. Cái gì? Trời ơi, ba mẹ ơi, chuyện này là thật sao? Mọi người đều nghe được tiếng lòng của con sao? Đại ca, còn các người cũng từng ôm em, có phải là mọi người cũng nghe được tiếng lòng của ta không? Hèn gì trước đây ai từng ôm em đều có vẻ mặt như thấy quỷ vậy. Thì ra là vậy, chuyện này quá vô lý rồi. Nói như vậy, quốc chủ từng ôm con trong tiệc đầy tháng, nên ông ấy mới có thể nhanh chóng khiến Tần Khôn phải đền tội. Còn cả tứ công tử nữa, cũng là vừa rồi sau khi tiếp xúc với con, nên mới tin vào âm mưu của Long Tranh. Nhưng ánh mắt của họ đáng sợ quá. Chẳng lẽ họ thực sự coi con là yêu nữ rồi sao? Ba mẹ ơi, con không phải yêu nữ. Tinh Tinh ngoan, ba biết mà. Thưa mọi người, con gái tôi không hề có ý xấu, cũng không phải là kẻ mà Long Tranh đã nói, kẻ được gọi là yêu nữ đó. Nếu cô không tin thử ôm con bé đi sẽ biết ngay cô ấy có phải người xấu hay không. Tôi không dám. Cậu ôm con bé đi được không? Thôi bỏ đi, tôi cũng không dám. Thẩm phu nhân, xin hãy để tôi được bế tiểu thư. Này, vợ chồng Lục tướng quân ôm cũng được mà, hay là tôi cũng thử xem sao. Tiểu thư nhà họ Thẩm thật đáng yêu, chẳng giống yêu nữ chút nào. Chóng mặt quá đi, cứ bế qua bế lại, cứ như đang ngồi tàu lượn siêu tốc vậy. Mệt quá đi mất. Tuy đã chóng mặt rồi, nhưng chuyện bây giờ đã là ván đã đóng thuyền rồi. Đồ xấu, mục đích của ngươi chẳng qua chỉ là muốn ba tôi chỉ là bị gán cho cái tội chứa chấp yêu nghiệt mà thôi. Chỉ tiếc là ta chẳng phải yêu nữ gì cả, mà là phúc tinh của Long Quốc đấy, được chưa? Thẩm Tinh Tinh lại là phúc tinh nhỏ sao? Ta không chỉ biết âm mưu của hai kẻ đại gian ác các ngươi, mà còn biết Long Quốc của chúng ta dưới sự dẫn dắt của quốc chủ và tứ công tử sẽ ngày càng giàu mạnh. Và 10 năm sau sẽ 10 năm sau sẽ thế nào? Chỉ cần không có Long Tranh và Tần Uyển Nhu, hai cái tên phá đám này, Long Quốc chúng ta sẽ trong 10 năm tới xưng bá thế giới. Đến lúc đó, Long Quốc với tư cách là bá chủ duy nhất trên thế giới sẽ đưa toàn thế giới tiến vào xã hội đại đồng. Quốc chủ vạn tuế, Long Quốc vạn tuế. Tất cả đứng lên đi, con bé vừa nói cái gì vậy? Chẳng phải con bé nên bị bắt lại sao? Rốt cuộc con bé đã nói gì? Muốn biết sao? Hãy đến nhà tù Kinh Đô mà chờ kết quả đi. Nhà tù Kinh Đô. Xong đời rồi, lần này tiêu đời thật rồi. Người đâu? Bắt hết bọn chúng lại, giải đến nhà tù Kinh Đô, chờ quốc chủ đích thân thẩm vấn. Rõ. Quốc chủ vạn tuế. Kẻ ác cuối cùng cũng đền tội rồi. Quốc chủ vạn vạn tuế.